xong thịt chưa hả các anh? Sắp xong rồi, đúng nữa. Lạp xưởng. Đánh cái hết rồi. Mẹ nó có mưa về này còn lâu như vậy. Miếng làm lạp xưởng mà. Cái này đây à? Ngon. Đủ tiền. Ghê nhỉ? Ao. Nào. Ơi. Đây này. Để ba mua roi cho nhá. Để con ăn đi. Để nó đi làm cái lạp xưởng này. Đấy, con ngồi đấy nhá, ngồi đấy ăn quả roi để bác làm nhá. Mưa rột hết này. Tát. Để ăn roi nhá, xong rồi tí nữa đi tắm nhớ chưa? Ăn quả đi xong rồi tí nữa đi tắm nhá. Mưa rồi hôm nay tắm sớm. Hết chưa? Còn ăn đi xong rồi tí nữa để bác pha nước tắm nhá, đun nước. Sấm chớp đấy nhá, con ngồi ở đấy thôi nhớ chưa? Mưa đấy, Chamamun đâu? Chamamun đâu con? Đấy, mưa không được đi ra ngoài đâu nhé con nhá. Xem có bị rột chỗ nào không? Xem mấy con chim bồ câu nó đâu rồi? Nó ở trong chuồng chưa hay nó chạy đâu rồi? Mưa này nó chắc trú đâu à?
Tắt máy.
con đi lên bẻ lá sắn cùng bác không? Đi ai bác cháu mình đi rồi. Cô dâm hái nó hay nắng. Cô dâm dâm cho nó đỡ nắng này. Đây con ra là ngày này, nó dâm mà nó nhiều. Nhiều chưa hả Tú? Nhiều rồi ạ. À, đầy gì chưa? Vui rồi ạ. Ui. Bác chống làm sao? Ôi, từ từ đã để cho nó đỡ đau một tí đã, đau quá. Lấy gậy để chống á. Chờ bác nghỉ. Con Bác cầm nón đi ạ. cầm một con đi ra đây nhé. Bác ơi cầm nón. Cho cá ăn hộ bác nhá. Bỏ cái gùi đấy, bỏ cái gùi đấy, bỏ cái gùi. Ném gần thôi cũng được. Rồi. Hết cho cá ăn. Vặt cho bác cái cây lá đấy. Cái ngọn ngọn non non ấy để mang ấy, để bác giã ra để đắp. Ra đấy không lấy cái nón đội vào đâu. Lấy cho bác cái vỉa nữa để bác giã cái này nhá. Để bác đắp cái này này. Đau này. Phải bỏ thuốc xong rồi tí mai đi mua mấy về để bó cho nó nhanh khỏi. Nó bị đây, để bác đấy cắt đi xem bên nạp xưởng cắt để đi chợ bán nhá. Con mang đi ra là ngoài kia bán cho bác. Chân này không? Bác cắt xong rồi con ngồi con đóng vào túi nhá. Xếp vào túi, xếp vào cái túi trắng trước.
đừng có dễ rũ. Là hết phim. Mua cho bác cái băng rạc đây này. Con đóng ăn. 3. Tí nữa dán hai bác có mình ăn. Đang ra nhà cô ấy, con cứ bảo 50.000 một túi. Bảo cô ấy lấy cho cô ấy lấy về, cô ấy mang đi. Thôi cháu mình đi chợ. Đâu và mua cho cái mũ nhé, không nắng đi nữa trời nắng. Bán cho. Cảm ơn nhé. Bán ở quán ở trên bà trên. Con đi vào đây ăn. Hả? Ăn cơm gì ra đấy bảo bác lấy cho. Có khả năng đấy không cầm hẳn tay không? Hay là cháu bán hết nạp sườn vào đây ăn được một cái kem với một cốc sữa chua. Bám thử cái này không? Đi về đây chị ạ. Chào bác đấy.